Ông gọi ông già tôi là anh Nhất. Cái thằng Việt con anh nó chịu khó ghê, nó học khá lắm mà nó chịu khó ghê. Mà tại sao anh không cho đi học? Thì ông già tôi ông nói bây giờ thưa thầy là nhà không có gạo ăn làm sao đi học, bây giờ thôi bấy nhiêu đủ rồi. Mình lại vẫn dân dã kìa. Cái ông mới nói với ông già tôi đó, ông nói thôi bây giờ tôi nói với anh Nhất như vậy được không, là bây giờ anh cho một dịp nó theo tôi. Tôi dẫn nó xuống dưới cái chỗ mà tôi dạy đó. Con tôi có hai thằng con, hai thằng con của ông thầy này đó thì tôi nói lộn rồi. Là cái ông thầy này á, thì ông cỡ tuổi ông già tôi. Còn cái ông mà ông cho tôi cái quyển sách á, là cái ông đó cũng dạy học mà ông lớn hơn tôi qua 7-8 tuổi thôi, tôi kêu bằng anh. Nhưng mà còn có ông thầy này á, là ông dạy tôi học tiểu học á, là ông là hiệu trưởng. Ông tuổi cũng cỡ ông già tôi á. Ông nó tên là ông thầy ông Tôn Thất Cự, ông người Quế. Rồi ông vô Quảng Ngãi ông dạy, rồi cái Việt Minh nổi lên cái ông kẹt luôn ở Quảng Ngãi, ông kẹt luôn rồi. Sau đó ông theo Việt Minh luôn. Thì ông nói tôi có hai, ông nói con già, ông nói con ông hơi thằng con mà nó không chịu học. Mà trong lúc có thằng con của anh là thằng Việt, nó chịu học mà là nó không cho nó cơ hội học. Bây giờ đó tôi muốn cho nó cơ hội học, thì anh giao thằng Việt cho tôi được không? Giờ tôi không chịu. Giờ tôi nói nó đi ở nhà ở Cô Bò, nó đi kia, mà thật sự ra cái chỗ ông dạy cách nhà tôi khoảng 10 cây số mà hồi đó là Việt Minh nó bắn quá đi, cho nên mấy cái trường là nó giờ ở trong núi ấy. Thì cái ông nói bây giờ ông cho tôi quần áo, ông cho tôi ăn cơm. Thì ông mới cái bà già ông già tôi không chịu, nhưng bà già tôi quá chịu. Bà già tôi nó thôi được rồi. Thì tôi xuống tiếp tục tôi học lớp 5. Thì cái học đó là cái niên khóa nó bắt đầu từ tháng 7 cho tới tháng 5 sang năm 3 cho đến năm 4. Thì tôi học đến năm lớp 5. Thì tới sau đó tôi tiếp tục tôi học lên năm lớp 6. Thì lúc đó ông thầy đó là ông làm hiệu trưởng, ông được nhận hiệu trưởng cái trường cấp 2 đó. Ông thầy Cự đó là hiệu trưởng trường này. Tôi học lớp 6. Thì tôi học lớp 6 bắt đầu học lớp 6 trong Việt Minh đó, học cho tới khoảng tháng 10 thì năm 4 đó. Thì lúc đó tháng 10 thì Việt Minh đó, tháng 7 là Việt Minh tháng 7 là định chiến. Thì cái hợp định Sana nó ký với Pháp đó. Rồi thì bắt đầu cái tháng 10 thì Việt Minh nó rút bao giờ không biết hết. Thì xong rồi cái nó mới nó nói là Pháp sẽ tới tiếp thu. Thì ông thầy đó, ông được đi tập kết ngoài Bắc. Thì ông mới dẫn tôi với hai đứa con ông là nó đi tập kết, đi ra tập kết ngoài Bắc có 2 năm mà về thôi. Thành ra bà vợ ông để ở lại ở Quảng Ngãi. Bà vợ ông mới đứng gai Quảng Ngãi, còn ông với hai đứa con trai ông với tôi, ông dẫn đi qua cái sông gọi là ra, từ đó mà đi tới từ vì Việt Minh nó rút từng phần rồi nó giao cho Pháp cũng từng phần. Thì vô trong sông Vệ đó, tức là bên kia sông là vùng còn Việt Minh, rồi bên này sông là coi như là quân đội của nó nói là quân đội Pháp mà không thấy Pháp nào hết, chỉ có thấy quân đội của ông Ngô Đình Diệm tới tiếp thu thôi. Thì tôi ở trong sông Vệ đó, tức là khoảng nửa tỉnh Quảng Ngãi, phần nửa phía nam của tỉnh Quảng Ngãi đó, để chờ mà có mô tô ray, tức là mấy cái vòng xe lửa đó, rồi ngồi bên đó, rồi có mấy người dân người ta đẩy đi thôi, chứ không vòng xe lửa, nhưng mà không có đầu máy kéo, là dân mấy người lớn từng tứ xã này đẩy tứ xã kia sẽ đẩy để chờ để vô đẩy, hoặc chở vô trong Quy Nhơn để xuống tàu của nghe nó xuống tàu thủy của Ba Lan để ra tập kết ngoài Bắc. Thì vì cái tháng đó là tháng 7
tháng 10. Thì lúc đó thì năm đó nó hạn chế, nó hạn tháng xong mà chưa có mưa, thành cái sông Vệ nó rất là cao. Thì ở đó rồi chợ miết tôi với hơi con của ông ở đó, ẩm cũng vậy, cũng ở đó luôn chờ. Thì không biết làm gì hết. Thì trưa trong bóng tôi với hơi con ông đi ra ngoài cái sông để mà bắt mấy con hến, mò mấy con hến nữa vậy. Ốc Còn mấy ốc con hến nữa thì tôi tắm sông nữa. Cái tôi lội tôi nhớ nhạo quá, cái tôi lội được cái chỗ đó tôi thấy nó cạn quá, tôi không biết bơi. Tôi lội tôi lội vào đó, cái thì tôi lội lần tôi thấy nó nước nó tới vai thôi. Còn cái tôi lội được qua bên kia, qua mấy bà bên kia, tôi lội qua cái tôi mặc quần vô, mặc cái quần đùi vô, cái tôi chạy về. Thằng con của ông nó mới kêu, nó kêu dịp mày trở lại cho mày qua bên kia, Pháp nó bắt mày. Kìa Pháp bắt nó mà nó kêu thì nó kêu, mà tôi cứ gióng đầu tôi chạy miết, tôi đi bộ đó, tôi đi bộ từ chỗ đó, từ chỗ bên bờ sông tôi về tới nhà tôi là cũng khoảng 15-16 cây số, đi bộ biết về tới nhà. Tôi về tới nhà thì lúc đó tôi về tới nhà là cũng tối hôm rồi. Thì bà già phải vâng già mừng quá, tại vì bà già ông già không muốn cho tôi đi tập kết mà ba. Đó là tôi về, đó là tới cái giai đoạn này. Thì tôi về thì tiếp tục cái công việc cũ của tôi là chăn bò, trồng củi, đại khái như vậy. Thì khi mà quân đội quốc gia, quân đội của quân Diệm tới thì bắt đầu cái dân chúng mà ở dưới tỉnh thị xã Ngã lúc đó trong chiến tranh thì thị xã không còn cái nhà này, toàn là coi như tiêu thổ kháng chiến, là toàn là đựng những đống gạch vụn hết rồi. Thì mấy cái người mà người ta ở thành phố đó, hồi xưa đó, hồi trước 45 họ phải trở về đó, họ mới che mấy cái tăng lên, họ mấy cái che mấy cái tăng lên, họ mấy cái lều người thì làm bằng lúc đó có tôn rồi, người xem tôn họ buôn bán này kia. Thì lúc đó bữa đó tôi mới lén ông già bà già tôi đi bộ. Thì từ cái quê tôi đó mà đi bộ tới với thị xã đó khoảng 10 cây số. Tôi đi bộ, tôi mặc cái quần đùi, tôi mặc cái áo cổ kiền trong cái rúng, trên cái rúng, thành ra cái quần. Tôi đi xuống dưới thị xã đó, họ đâu gọi là tỉnh không có thị xã bao giờ. Xuống tôi nghe có cái máy chạy, tôi nghe biết, tôi đi biết. Thì lần đầu tiên trong đời tôi đó, tôi xuống tôi thấy đèn điện. Lần đầu tiên đời tôi thấy cái đèn điện, rồi tôi nghe cái máy đâu chạy. Tôi đi miết, tôi kiếm đi tới chỗ tôi coi thì cái máy nó gì rồi. Thì tôi tới tôi mới thấy có mấy người lớn thì họ lấy nước, họ đổ vào trong mấy cái hộp bằng tôn, rồi đẩy nó vào trong, đẩy vào trong mấy cái, tức là họ làm nước đá đó, còn như cái chỗ đó làm nước đá đó, với làm creme. Thì tôi xuống tôi đứng miết. Thì tôi đâu có biết cây creme gì. Năm đó thứ năm 55 thì năm 55 thì tôi coi như 17 tuổi rồi, phải không? Năm 55 38 45 thì khoảng 17 tuổi. Mà tôi lần đầu tiên tôi thấy cái thằng nhỏ nó cầm cái creme ăn, mà tôi đâu biết cây đó là cây creme, mà tôi thấy khói nó lên mà nó cắn ăn. Cái tôi hỏi nó sao cái cây này nó nóng vậy mà mày ăn mày. Cái thằng nó đâu có nóng, ngon lắm. Cái nó ăn nửa cây, còn nửa cây nó cho tôi, nó đưa tôi, nó mà ăn thử ngon lắm. Nó đưa cho tôi nửa cây, nó đưa tôi ăn, thì tôi thấy ăn nó ngọt ngon quá. Đó là lần đầu tiên đời tôi biết cây creme. Tôi ăn xong rồi tôi cũng đứng đó tôi cô biết, tôi thấy cái má nó chà thấy mấy người thì sữa lấy nước, rồi người thì kia họ vậy. Tôi đứng biết đó. Cái ông chủ ông cũng làm hì một
ông chạy, ông thấy tôi đứng hoài, ông mới tới, ông từ hồi nhỏ tôi bị sốt rét á, cho nên cái ruột tôi nó bự, rồi nước chai thì không tốt. Ông đứng ông lấy người ta, ông lấy bún, ông lấy tàu bún có rồi rúng tôi, muốn rúng tôi cũng đứng tôi làm thinh, tôi không ăn. Ông thấy chọc cái, ông thấy ông xách cái cà rem tới, ông cho tôi ăn cà rem.